Chào các bạn, mình là Hoàng Anh. Đây là video thứ hai của mình. Mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái deck mới. Đó là gần giống cái deck cũ, nhưng mình đã thay giáp bằng mình đã thay skeleton bằng giáp và archer bằng minion. Đây là cái deck cũ và đây là cái deck mới. Cái deck mới này nó sẽ tấn công mạnh hơn và phòng thủ cũng mạnh hơn nhờ giáp và minion. Lý do là vì sao thì mình sẽ cho các bạn xem những cái trận đấu của mình. Cái trận 3-0-3 này thì vừa mới đánh xong thì mình bị mất mạng. Thế là vào đã thấy bị ủi luôn 0-3 rồi. Mình sẽ vào luôn một cái trận đánh với Mortar. Vì rất nhiều người ghét cái Mortar này và bảo mình là làm thế nào để counter nó, thì mình sẽ vào cho các bạn xem này. Khi mà mình vào có Hawk và Goblin thì mình sẽ dùng luôn combo này. Nhưng mà đối phương thì đặt cái bình Acer thì mình sẽ đặt set luôn. Đối phương đã thả rocket và khi này chắc chắn là mình sẽ có lợi thế với Elixir hơn. Và mình sẽ thả combo Hawk và Goblin ra để tấn công. Thả ngay tên vào đàn minion và dính vào trụ, chúng ta sẽ gây lên được hơn 100 máu. Và khi nhìn thấy cái mortar thì mình đặt ngay cái canon để counter thôi. Giáp luôn cái đàn xương đó. Bên địch tiêu rất nhiều Elixir và mình sẽ thả ngay ra con Goblin để diểu. Có một sai lầm của địch khi đối đầu với Hawk, đó là chỉ dùng canon để đép Hawk, chứ dùng canon để đép những quân thường thì khi mà con Hawk nó chạy vào thì sẽ không có gì để đép. Và bây giờ thì mình chỉ việc chờ cái canon kia nó chết và mình thả Hawk chạy thẳng vào, chắc không có gì để đép mình cả. Và mình sẽ lại dùng arrow để giết minion và gây đam lên trụ. Và đến khi bây giờ thì mình sẽ phải chơi trong thế phòng thủ, vì mình chắc chắn là mình sẽ ít elixir hơn. Dùng canon để đép counter luôn lên trước. Rất đơn giản. Bây giờ mình sẽ chơi chậm lại thôi. Đấy, lại một sai lầm nữa khi mà thả canon ra khi mình không tấn công bằng Hawk. Mình sẽ dùng minion để giết và sau đó thì Hawk của mình cứ chạy thẳng vào trụ thôi. Rất dễ dàng. Đàn minion này sang thì mình sẽ dùng giáp và bên còn lại thì mình sẽ dùng canon để counter. Bây giờ thì mình chỉ việc dash thôi, chứ còn không thể công được bên đấy đâu. Bởi vì mình đang bị hụt elixir rất nhiều. Dùng arrow để giết minion. Mình sẽ dùng Hawk ra để tanh, câu giờ càng nhiều càng tốt, tại vì thời gian sắp hết. Bây giờ thả canon ra để tanh. Thả minion ra để giết. Dùng tên để giết minion và gây đam lên mortar. Bây giờ thì thời gian sắp hết và mình chỉ cần dùng cái set giật lên mortar. Và đấy, chiến thắng dành cho mình. Ở một cái trận đấu gần đây nhất mình vừa mới đánh, đó là 5 phút trước, thì đối đầu với cả Hawk 8 và quân common level 10. Vào đầu thì mình lại có cái combo Hawk và Goblin, mình sẽ thả luôn. Bên địch cũng sẽ thả con Hawk ra và mình dùng canon để counter. Còn bên địch thì đã thả canon chậm hơn nên Hawk của mình đã chạy thẳng vào trụ. Khi này thì mình sẽ arrow thôi.
Và địch biết là đã có nhiều elixir hơn mình và sẽ thả cái bình elixir ra. Mình dùng minion để giết, gây đam lên cái bình elixir đó. Bây giờ chúng ta sẽ dùng goblin ra để tránh cái đợt rỉa này và dùng ngay canon để đép con hawk. Nên nhớ khi bạn đánh với hawk mà bạn có canon thì bạn tuyệt đối chỉ dùng canon để đép hawk chứ không dùng canon để đép những con quân khác. Bây giờ thì elixir đã gần như cân bằng, mình chỉ ít đi hơn một chút thôi. Và mình sẽ dùng the set để giết con Wick này, rất đơn giản. Princess thì dùng Goblin để giết thôi. Và bây giờ mình sẽ phòng thủ. Đối phương lại gặp sai lầm, đó là thả canon ra khi mình không tấn công bằng hawk. Và bây giờ thì mình sẽ thả Hawk Rider chạy thẳng vào khi mà địch không có canon. Hawk Rider chạy thẳng vào là ăn trụ. Khi này thì mình lại có lợi thế vừa ăn được một trụ, elixir lại nhiều hơn. Thả canon ra để đép hawk. Thả tên ra, trúng luôn Princess. Rất đơn giản thôi, bây giờ mình chỉ việc chơi phòng thủ. Thả canon ra, bị ngay Goblin và minion của mình giết. Sử dụng tên, trúng hết tất cả mọi thứ. Và trận đấu kết thúc. Tiếp theo có lẽ mình sẽ chơi một trận đấu trực tiếp cho các bạn xem. Gặp một đối thủ level 10 và có 3.300 cúp. Mình có Hawk và minion, mình sẽ thả luôn combo này ra. Bên địch sẽ thả Iron Giáp rồi, coi như mình sẽ không quan tâm đến con bên đó nữa. Mình sẽ dùng giáp, không đầy đam được lên gì lên trụ của địch cả. Mình sẽ dùng canon để đép và goblin để bắn. Con hawk có bắn rất là đau, các bạn có thể thấy con hawk 8 đánh rất là đau. Mình sẽ thả hawk rider luôn vì địch đã hết canon rồi, và dùng elixir collector để đép. Thì goblin của mình đang gây lên rất nhiều đam vào trụ của đối phương. Bây giờ thì mình đang có nhiều elixir hơn, mình chắc chắn. Và mình sẽ thả minion ra, còn mình còn lại. Bên địch đã thả rồng và mình sẽ thả canon ra để tanh. Và goblin ra để giết con rồng đó. Hawk 8 các bạn có nhìn thấy là đánh rất đau. Bây giờ thì Hawk của mình đi sang chắc chắn sẽ gặp một canon rồi. Rất may là canon đặt ra chậm và Hawk của mình có thể chạy thẳng vào đánh. Bây giờ mình sẽ lại phải phòng thủ tiếp. Bằng canon. Và địch đã thả rồng ra. Bây giờ thì mình sẽ không có gì để đép con hawk nữa rồi. Đánh rất hay đối phương của mình.
Trận này mình sẽ lại phải phòng thủ tiếp. Không còn cách nào khác cả. Đánh rất hay, cũng rất là tính toán. Mình sẽ dùng giật sét. Thua rồi. Trừ 36 phút. Cộng thì luôn luôn là rất ít và trừ thì luôn luôn là nhiều. Sẽ làm thêm một trận đấu nữa. Gặp đối thủ level 9 thì mình rất nghi ngờ là anh ta sẽ dùng Mortar. Và mình sẽ thả Spear Goblin ra để mình sẽ dùng luôn Arrow để giết con Princess này. Dùng ngay, mình sẽ dùng Lightning để giật chết. Bây giờ thì mình sẽ dùng Canon ra để đép Hawk Rider thôi, rất đơn giản. Phải combo ngược lại. Rất đơn giản, một cái combo chỉ cần dùng với giáp rất là rẻ. Mình sẽ lại dùng ngay Arrow lên trụ của địch. Và bây giờ thì mình đang gặp một số vấn đề lớn đây. Đàn Barbarian level 10 đang chạy thẳng vào trụ, gây ra một lượng khá đam lên. Để thả ra Goblin ra để đét thôi. Và cậu ta đã dùng cái đàn xương, mình đoán là đã hết elixir rồi. Sẽ để giáp ngay đây. Đúng thật là hết elixir thật. Đàn minion này đi sang thì mình chỉ cần việc dùng cái giáp này thôi, rất đơn giản. 5 elixir đổi lấy 2 elixir, rất đơn giản. Và bây giờ mình sẽ dùng Spear Goblin để rỉa. Chết luôn con Princess vừa mới được đặt ra. Mình sẽ rỉa liên tục. Mình ra hiện ra. Mình sẽ dùng Lightning giết. Mình ra luôn. Và bây giờ chỉ cần nó con Hawk hiện ra là mình sẽ thả luôn combo này. Dùng Canon để đép. Và dùng minion. Các bạn nhớ là phải giết đàn minion. Bây giờ thì rất đơn giản, tất cả quân đã bị mình tiêu diệt. Giáp hết cái chỗ này. Goblin đi vào. Bây giờ thì mình sẽ đép tiếp. Và cái này thì chỉ cần Arrow. Đó, chiến thắng 2-0 với một đối thủ level 9 nhưng mà lại có quân level 10. Đó là một số trận đấu dành cho các bạn ngày hôm nay. Mình sẽ cái video kết thúc ở đây và mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số video tiếp theo về những cái deck khác. Chip deck như thế là đủ rồi. Một số cái deck mà giá cao hơn nhưng mà tấn công thì vì mạnh. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Các bạn nào muốn mình counter cái deck nào thì các bạn có thể comment ở dưới yêu cầu, mình sẽ thực hiện đầy đủ. Cảm ơn các bạn.